bấm huyệt gọi sữa cho thai phụ và sản phụ. Tôi làm video này dành tặng cho các chị em đang và sắp được làm mẹ và nuôi con bằng sữa mẹ. Chào bạn. Sữa mẹ là thức ăn tốt nhất và cần thiết cho trẻ khi mới ra đời. Nuôi con bằng sữa mẹ là một biện pháp tự nhiên, kinh tế và hiệu quả để bảo vệ sức khỏe của cả mẹ và con. Trong vòng 6 tháng đầu sau khi sinh, người mẹ nên nuôi con hoàn toàn bằng sữa mẹ mà không cho ăn uống thêm bất cứ thức ăn, đồ uống nào khác, kể cả nước. Trừ các trường hợp đặc biệt nếu phải uống bổ sung thêm các vitamin, khoáng chất hoặc thuốc theo chỉ định của thầy thuốc. Việc cho con bú sữa mẹ một cách trực tiếp sẽ giúp kích thích sự tiết prolactin của người mẹ, và do đó càng nhiều prolactin được tiết ra thì càng tăng cường sự sản xuất sữa. Hơn nữa, sự bú trực tiếp của con sẽ kích thích sự tiết oxytocin, làm tăng phản xạ co bóp nang sữa, đẩy sữa ra ngoài. Phản xạ tiết oxytocin này còn được gia tăng nếu ở bà mẹ có tâm trạng tốt, tích cực, yêu thương con và đặt tình cảm vào sự cho con bú trực tiếp của mình. Do đó, các bà mẹ nên cho con bú trực tiếp càng sớm càng tốt ngay sau khi sinh, ngay trong 1 giờ đầu để sớm kích thích mẹ tiết sữa, và cho con bú theo nhu cầu bất kể ngày hay đêm. Thời gian trung bình mỗi bữa bú của trẻ là khoảng 15 đến 20 phút và như trên đã nói, cho con bú hoàn toàn trong vòng 6 tháng đầu mà không cần phải bổ sung bất cứ thứ gì khác, kể cả nước uống, và nếu có điều kiện, chỉ cai sữa cho trẻ sau 24 tháng. Để đảm bảo cho nguồn sữa mẹ luôn luôn đáp ứng được nhu cầu bú của trẻ, người mẹ cần có chế độ nghỉ ngơi, lao động phù hợp. Các loại thực phẩm giàu dinh dưỡng cần chú ý tiêu thụ như các loại giàu protein, giàu vitamin, v.v. như các loại trứng, sữa, thịt, hải sản, các loại đậu, đỗ, lạc, vừng, rau xanh, quả chín, v.v. Đồng thời, nên ăn nhiều nhưng nhiều bữa nhỏ hơn bình thường. Nên uống nhiều nước, không ít hơn 2 lít mỗi ngày trong điều kiện bình thường. Không ăn các loại gia vị mạnh như ớt, hạt tiêu, không uống rượu, bia, cà phê, không hút thuốc lá, v.v. Và nếu có ốm đau thì nhất thiết phải được thăm khám bác sĩ và sử dụng thuốc theo chỉ dẫn của bác sĩ. Một chú ý nữa là sau 6 tháng tránh thai tự nhiên, người mẹ có thể sử dụng một biện pháp tránh thai thích hợp, nhưng không nên sử dụng các loại sản phẩm tránh thai có chứa estrogen để tránh làm hại đến quá trình tạo sữa. Ở đây, tôi xin đề cập đến 2 trường hợp có thể xảy ra đối với người phụ nữ đang cho con bú liên quan đến quá trình tiết sữa, cần được giải quyết càng sớm càng tốt. Trường hợp thứ nhất, người mẹ không sản xuất đủ sữa cho con bú, dẫn đến tình trạng con bị thiếu sữa thường xuyên. Trường hợp thứ hai, tuy người mẹ sản xuất sữa đủ, thậm chí dư thừa sữa cho con bú, nhưng bị tắc tia sữa, dẫn đến tình trạng viêm sưng, tắc nghẽn kéo dài. Nếu bạn là người ở một trong các tình trạng này, tuy bạn có thể áp dụng nhiều cách để giải quyết vấn đề, nhưng các phương pháp không dùng thuốc phải được ưu tiên sử dụng hàng đầu để đảm bảo sức khỏe của cả mẹ và bé luôn luôn được tối ưu. Và sau đây, tôi xin chia sẻ với bạn một bài xoa bóp bấm huyệt cổ điển được áp dụng cho các bà bầu, bà đẻ, tăng cường sự tiết sữa, đáp ứng nhu cầu bú của em bé, tức là áp dụng cho trường hợp thứ nhất, trường hợp người mẹ không sản xuất đủ sữa như vừa nêu. Nếu bạn đang mang thai, bạn có thể áp dụng bài tập này bắt đầu từ thời điểm trước ngày sinh khoảng 1 tháng là có hiệu quả. Cụ thể, có 3 huyệt quan trọng được áp dụng thực hành ở đây là huyệt thiếu trạch, huyệt đàn trung và huyệt nhũ căn. Bạn có thể thực hành bài tập này ở trong nhiều tư thế như đứng, ngồi hay nằm. Trong suốt quá trình thực hành xoa bóp bấm huyệt, bạn nên luôn luôn thở chậm và sâu bằng bụng dưới. Tinh thần luôn luôn an bình, tích cực. Trước hết, chúng ta nói về huyệt thiếu trạch. Bạn có thể xem lại các thông tin chi tiết liên quan đến huyệt thiếu trạch trong video SI1 cũng như trong website của Vicudo. Đây là vị trí của huyệt thiếu trạch. Bạn chỉ cần xác định được đường gốc móng tay út như thế này. Và kể từ góc ngoài của móng tay út này dịch chuyển ra phía ngoài khoảng 0,1 thốn là ta có ngay vị trí của huyệt thiếu trạch. Thường thì vị trí của huyệt thiếu trạch như vậy cũng nằm trên đường ranh giới giữa da mu bàn tay với da gan bàn tay. Đây là huyệt thiếu trạch của tôi. Huyệt thiếu trạch là huyệt nằm ở vị trí đầu tiên của kinh tiểu trường. Ngoài các tác dụng điều trị các chứng bệnh liên quan đến đầu, mắt, huyệt thiếu trạch được biết đến với các tác dụng đặc hiệu điều trị các tình trạng liên quan đến tuyến sữa như thiếu sữa và cả các tình trạng tắc sữa, viêm tuyến vú, v.v. Có nhiều cách tác động lên huyệt thiếu trạch để kích thích sản xuất sữa mẹ. Tuy nhiên,
Một số cách đơn giản mà có hiệu quả nhất bạn có thể áp dụng ở đây là nhấn sâu, nhấn nhả và day. Bạn có thể sử dụng các đầu ngón tay để tác động lên huyệt. Tuy nhiên theo tôi, bạn nên dùng đầu ngón tay cái để bấm lên huyệt như thế này sẽ có hiệu quả tốt nhất. Bạn có thể sử dụng cách nhấn sâu, tức là bạn bấm đầu ngón tay cái lên huyệt như thế này, bấm sâu liên tục khoảng 10 đến 15 giây. Sau đó, bạn chuyển ngay sang day nhẹ nhàng lên huyệt cũng trong vòng hơn chục giây nữa. Rồi, bạn sẽ chuyển sang thực hành tác động lên huyệt cho tay kia, gồm nhấn sâu và day lên huyệt, cũng tương tự như cách làm vừa rồi. Nếu bạn sử dụng cách nhấn nhả, tức là bạn bóp lên huyệt rồi nhả tay ra, làm chậm rãi, thì bạn có thể làm như vậy liên tục trong khoảng vài chục giây đến 1 phút rồi đổi tay sau khi đã day nhẹ nhàng lên huyệt như thế này trong vòng khoảng hơn chục giây. Thời gian tổng cộng bạn tác động lên huyệt thiếu trạch mỗi bên không nên quá 5 phút, tránh gây tổn thương cho vùng huyệt được tác động. Đây là tư thế nằm, bạn cũng có thể thực hành bấm huyệt ngay trên giường như thế này. Sau khi đã tác động xong huyệt thiếu trạch của cả hai tay, bạn có thể chuyển sang tác động lên huyệt đàn trung. Bạn có thể xem lại các thông tin chi tiết liên quan đến huyệt đàn trung trong video CV17 cũng như trong website của Vikudo. Huyệt đàn trung là huyệt nằm ở vị trí thứ 17 trên mạch nhâm, tức là đường chính giữa phía trước của cơ thể người và ngang với khoang liên sườn thứ 4. Đây là vị trí của huyệt đàn trung. Ngay từ xa xưa, huyệt đàn trung đã được áp dụng rất hiệu quả trong các liệu pháp massage, xoa bóp và bấm huyệt để điều trị các chứng bệnh về hô hấp, tim mạch và thần kinh liên sườn, và đặc biệt là để điều trị có hiệu quả các chứng đau sưng bầu vú, xung huyết đầu vú và tắc tuyến sữa, vân vân. Kết hợp với các huyệt thiếu trạch và nhũ căn, huyệt đàn trung sẽ góp phần tích cực vào việc lưu thông tuyến sữa và do đó mà thúc đẩy tích cực quá trình tạo sữa của người mẹ. Để tác động lên huyệt đàn trung đúng cách, tuy bạn có thể sử dụng vật dụng hỗ trợ, tuy nhiên có một cách mà tôi đề xuất ở đây là bạn nên sử dụng đầu ngón tay cái như đối với huyệt thiếu trạch ở trên. Việc sử dụng đầu ngón tay cái như thế này vừa dễ dàng tác động lên huyệt, vừa giảm thiểu được nguy cơ gây đau, bầm tím khu vực huyệt tác động. Bạn có thể sử dụng một tay như thế này, hoặc tốt nhất là với sự hỗ trợ của tay kia như thế này. Cách làm này sẽ giúp bạn đỡ mệt và đỡ mỏi tay hơn. Có nhiều cách tác động, song có hai cách bạn nên áp dụng là nhấn sâu và day nhẹ. Cụ thể, bạn có thể nhấn sâu liên tục khoảng 10 đến 15 giây như thế này, sau đó chuyển ngay sang day lên huyệt khoảng hơn chục giây, rồi lại nhấn sâu, rồi lại day, vân vân, cũng trong những khoảng thời gian liên tục như trên. Cách tác động lên huyệt nữa là bạn có thể day nhẹ nhàng lên huyệt đàn trung bất cứ khi nào bạn muốn như thế này. Thời gian tác động như vậy liên tục trong khoảng 5 đến 10 phút là phù hợp. Còn đây là tư thế nằm, bạn cũng có thể thực hành bấm huyệt ngay trên giường như thế này. Cuối cùng, sau khi đã thực hành tốt hai huyệt là thiếu trạch và đàn trung, bạn có thể chuyển sang tác động lên huyệt nhũ căn. Bạn có thể xem lại các thông tin chi tiết liên quan đến huyệt nhũ căn trong video ST18 cũng như trong website của Vikudo. Cụ thể ở đây, vị trí của huyệt nhũ căn nằm trên bờ xương sườn thứ 6, cách đường giữa ngực 4 thốn. Đây là khe xương sườn thứ 6 và nằm ngay dưới đầu nung vú của tôi là vị trí của huyệt nhũ căn. Nó nằm cách đường giữa ngực, hay nói cách khác là cách mạch nhâm 4 thốn. Huyệt nhũ căn. Cũng từ xa xưa, huyệt nhũ căn được biết đến là một huyệt đặc trị cho các chứng bệnh liên quan đến đường hô hấp như viêm khí quản, đau ngực, vân vân, và đặc biệt là chuyên trị các chứng liên quan đến các phụ nữ nuôi con bằng sữa mẹ như viêm tuyến vú và thiếu sữa cho con bú. Cách tác động lên huyệt nhũ căn cũng rất đơn giản. Cụ thể, bạn có thể sử dụng ngay đầu ngón tay cái và nhấn thẳng vào huyệt như thế này. Và nên sử dụng kỹ thuật nhấn sâu lên huyệt. Lực bấm chỉ tương đối mạnh, đủ gây cảm giác hơi đau và hơi tức dưới lồng ngực. Nhấn sâu liên tục lên huyệt trong khoảng 10 đến 15 giây, rồi nhanh chóng chuyển sang day nhẹ nhàng lên huyệt, cũng trong vòng khoảng hơn chục giây trước khi chuyển sang tác động lên huyệt nhũ căn ở bên kia với các kỹ thuật và thời gian tác động tương tự.
Bạn cứ nhấn và day lên huyệt nhũ căn lần lượt cho từng bên ngực như vậy, liên tục trong khoảng thời gian từ 5 đến 10 phút tùy thuộc vào cường độ tác động. Nguyên tắc là nhấn lên huyệt càng mạnh thì thời gian càng ngắn, và nếu tác động lên huyệt càng nhẹ nhàng thì thời gian tác động có thể kéo dài. Sau tất cả, bạn có thể xoa bóp, massage nhẹ nhàng lên toàn bộ vùng ngực, bắt đầu từ vùng trung tâm là huyệt đàn trung. Bạn có thể sử dụng ức bàn tay như thế này, day nhẹ lên ngực theo những vòng tròn, xuôi chiều hay thuận chiều kim đồng hồ tùy ý bạn. Day nhẹ nhàng như vậy, từ khu vực giữa ngực rồi day sang từng bên và xung quanh bầu ngực của bạn. Một điều hết sức quan trọng ở đây là bạn hãy luôn luôn thở nhẹ nhàng bằng bụng dưới. Hãy giữ cho tinh thần được thanh thản, tích cực nhất có thể. Xin chúc bạn mạnh khỏe, đủ sữa cho bé. Cảm ơn bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại.